Hàng ngày khám bệnh á, các em cố gắng dành ra 3 đến 5 phút thôi, các em đo cái điện tim cho người bệnh, nhất là những cái nhóm bệnh nhân mà có cái nguy cơ như là những cái người mà có cao huyết áp hay là huyết áp thấp cũng vậy. Rồi có những cái triệu chứng nhiều khi nó mơ hồ lắm, như là nó hào hào mệt, hơi ngang ngực, khó thở, người ta than với mình như vậy. Có khi chỉ là những cái triệu chứng đau tức ở vùng thượng vị thôi, nhưng mà nó ẩn chứa đằng sau đó là những cái bệnh lý về tim mạch rất là nguy hiểm các bạn. Nhiều khi các em chỉ có bớt ra thời gian 3 đến 5 phút các em đo một cái điện tim cho người bệnh, mà nhiều khi các em cứu sống được một mạng người. Bởi vì cái bệnh lý tim mạch ngày nay nó rất là phổ biến, và nhiều khi thì nó lại rất là kín đáo, nó không có những cái triệu chứng gì rầm rộ. Nhiều khi mà người ta chỉ có khai với mình những cái triệu chứng rất là mơ hồ, nhưng mà mình cứ đo cho người ta cái điện tim nha các em ha, bởi vì nó không có tốn thời gian của các em bao nhiêu, mà nhiều khi mình giúp ích cho người bệnh rất là nhiều khi mà mình phát hiện ra những cái bệnh lý tim mạch như là thiếu máu cơ tim, suy tim, đặc biệt là nhồi máu cơ tim cấp rất là nguy hiểm đến tính mạng người bệnh các em. Có khi là mình phát hiện sớm thì cái thời gian vàng để cho các bác sĩ tuyến trên người ta xử lý góp ích rất là lớn trong cái việc mà mình cứu sống bệnh nhân. Cho nên là chúng ta phải lắng nghe người bệnh khai, nhiều khi có những cái triệu chứng nó mơ hồ, nhưng mà mình cứ việc mình đo cái điện tim cho người bệnh nha các em ha. Thiết bị rất là đơn giản, thao tác cũng rất là nhanh gọn, 3 phút đến 5 phút thôi là các em đã đo xong được một cái điện tim rồi. Cho nên là các em phải cố gắng, đừng có bỏ qua những cái thao tác rất là đơn giản này. Nhiều khi mình thấy nó rất là bình thường, nhưng mà nó lại là một cái động tác giúp ích cho người bệnh rất là nhiều, đồng thời giúp cho các bác sĩ tuyến trên khi mà người ta phải xử lý những cái tình huống nặng như là nhồi máu cơ tim chẳng hạn, thì mình giành giật cái mạng sống cho người bệnh ở những cái giây phút đầu tiên khi mà mình phát hiện ra đó các em. Cho nên là chúng ta phải làm việc hết sức là có tâm huyết với người bệnh. Mình đã không làm thì thôi, mình làm là mình phải hết sức có tâm huyết với người bệnh, đặc biệt là những cái bệnh nhân có những cái yếu tố nguy cơ nha các em nha.